Xin chào mọi người, mình là Khánh Vi. Mình là con gái nhưng mình như là một thằng con trai có thể lo lắng hơn cho bố mẹ. Đây là một cái sự gồng trong hạnh phúc. Nhưng em không gồng với người yêu nha. It's fame. Nếu con muốn đi theo cái nghề này là gì thì con phải coi tất cả khán giả là người thầy. Mà khi là người thầy thì làm sao mình sân si được với thầy của mình. Em không bao giờ sợ bị thay thế. Ai mà chả thay thế được. Tổng thống, chủ tịch nước. Chỉ có mẹ bỏ bố thì bố làm gì bỏ được mẹ. Em là con mất dạy. Em nghĩ là một trong những dấu hiệu để mình biết mình yêu thật là một người đó là sự tự tin. Đừng khóc đâu con điên. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Gen Z Truyền. Đây là một chương trình mà nơi chúng mình gặp gỡ những Gen Z nổi bật và chúng mình mượn những lá bài tarot để các bạn có thể nói về tình yêu này, sự nghiệp và cả tính cách của bản thân nữa. Hôm nay thì tụi mình đã chuyển đến một studio mới và bên ngoài có một chú mèo đang kêu nghêu ngao. Còn Nắng thì rất là chan hòa và chúng mình gặp một khách mời Gen Z mà cũng có nụ cười chan hòa như là ánh nắng vậy đó. Ok, chào mừng Khánh Vi đã tới với Gen Z Truyền. Dạ, em cảm ơn chị Mai. Xin chào mọi người, mình là Khánh Vi và mình là một fan của Vietcetera, xem rất là nhiều show của Vietcetera và rất là hân hạnh khi được đến tham dự Gen Z Truyền. Cũng lúc xem cũng tự đặt câu hỏi là ai là người đặt cái tên thông minh thế, Gen Z nhưng mà lại kiểu ghét tên là Gen Z Truyền. Bravo. Ok, mình là Mai, host của ngày hôm nay và cũng là người đọc bài. Và cái lá bài đầu tiên của chúng mình sẽ là tìm hiểu chung về tính cách của Khánh Vi. Dạ. Khánh Vi nhận xét mình là một người như thế nào? Khá là hoạt bát, rất thích được giao tiếp, trò chuyện với tất cả mọi người. Đôi khi không quá nhiều tự tin, như cái cung sư tử của em. Khánh Vi là cung sư tử mọi người ạ. Dạ, cung sư tử nha, Leo cũng là sư tử nha. Nhưng em không hề giữ. Thường Khánh Vi có đi coi tarot không? Đây là lần đầu tiên em đi coi tarot ạ. Em hay cứ nghĩ rằng là nếu như mà coi tarot là mình biết trước những cái dự đoán trong tương lai thì có thể đi như là mình sẽ mất đi một cái gì đấy. Thành ra là em cứ sợ ấy, nên là em cứ nghĩ thôi, đến đâu hay đến đấy, mưa tới đâu mát mặt tới đó. Nên là em không đi coi tarot. Nhưng mà hôm nay thì có hữu duyên được gặp mọi người nên là rất sẵn lòng ạ. By the way, em sống rất phong thủy cho nên là I trust you. Khánh Vi không đi coi tarot nhưng Khánh Vi có đi coi tử vi mọi người ạ. Dạ, coi tử vi coi bói nha mọi người. Em là Tý Sửu, Dần Mão, Thìn Tỵ, Ngọ, Mùi, Thân Dậu, Tuất, Hợi gì là nắm hết đấy. Biết tuổi mình hợp với tuổi gì chưa? Trời ơi sao không biết. Còn biết là xung khắc với tuổi gì. Tý Ngọ, Mão, Dậu nha. Rồi không chơi với nhau nha. Ok, mình bóc thử một lá để xem tính cách của Khánh Vi như thế nào nhé. Nó cần kết nối năng lượng. Mình đã có hỏi tính cách mình như thế nào Dạ rồi. Một lá bài đại diện tính cách của Khánh Vi. Ok. The Sun. The Sun. Khánh Vi nhìn lá bài này thì Khánh Vi nghĩ tính cách của mình là như thế nào? Đúng, cái cung sư tử là liên quan tới mặt trời. Thì em nghĩ là nhiều năng lượng, em nghĩ thế. Đúng là vậy thật. Và hồi nãy cái câu mà mình giới thiệu Khánh Vi á, hóa ra là đúng sự thật mọi người ạ. Không chỉ là nụ cười chan hòa như ánh nắng mà thật sự tính cách cũng chan hòa như ánh nắng nữa. Có vẻ là người lạc quan vui vẻ, nhìn mọi điều theo hướng tích cực nhất. Cũng có và cũng không. Với mọi người thì em cố gắng nhìn mọi người theo hướng tích cực nhất là em cố gắng tìm được cái điểm tốt ở mọi người. Bởi vì thực ra em sống rất tâm linh. Em hay nghe Pháp thì các thầy nói là một cách để tích phước và sau này có một cuộc sống tốt đẹp và gương mặt nó hài hòa, mặt hoa da phấn là làm hai việc. Việc thứ nhất là cái gì mà người ta có cái gì thành công vui vẻ thì mình phải vui cho họ. Mà có cái gì mà người mình không thích mà có vấn đề gì mình cũng không được hả hê. Khi nào em cũng cố gắng là nhìn mọi người có một cái điểm gì tốt từ đó. Nhưng mà còn về mọi thứ theo cái hướng tích cực ấy, thì em thấy có nhiều lúc em vẫn khá là tiêu cực ấy, chứ không phải là 100% em tích cực. Lần gần nhất mà Khánh Vi cảm thấy rất là buồn là lúc nào? Cung sư tử mà chị đã đi qua là cho qua luôn đấy. Em không nhớ lắm mấy đâu. Nhưng mà là gần buồn vu vơ được không chị? Được rồi. Em như có những hôm ngồi sửa video buổi tối cũng hơi buồn vu vơ. Đôi khi có những cái câu hỏi ví dụ như không biết mình đang làm gì nhỉ, không biết mình làm có đúng hay không biết sau này mình như nào nhỉ, không biết sau này mình có được lấy chồng yêu thương không nhỉ, không biết sau này cứ nói là nghe theo thầy thích nhất hạnh là phải sống trong thực tại, nhưng mà em cũng chưa làm được nhiều lắm đâu. Em vẫn hay lo nghĩ trong tương lai. Nhưng mà cái thứ khiến Khánh Vi lo nhất trong tương lai là cái gì? Luôn muốn kéo dài cái sự hạnh phúc với gia đình em ý. Em là con út cho nên là em rất mong muốn là vẫn luôn luôn được ở với bố mẹ này. Thực ra là trong năm vừa rồi thì em cũng đã tận nguyện được ước mơ của mình là đưa bố mẹ em ra Hà Nội ở với em. Em là không phải là một người quá độc lập nhá. Tức là em có thể độc lập tài chính nhưng mà những cái khác thì em vẫn là một người khá là nhích đì. Tức là em vẫn muốn có người bên cạnh, có gia đình bên cạnh, đi về vẫn có bố mẹ bên cạnh. Thì đấy,
Em mong muốn là sau này kể cả em lấy chồng hay như nào ấy thì em cũng mong muốn có thể ở gần bố mẹ. Cái tình cảm với bố mẹ được xây dựng như thế nào? Cho mình ngay lập tức tính cách sao nói về bố mẹ sao kiểu em nghĩ là bởi vì em là kiểu con út ấy, cho nên là lúc mà em học mẫu giáo thì hai chị em đã đi học đại học rồi. Thành ra là ở nhà có mỗi ba bố mẹ con. Thì ở với bố mẹ từ bé tới lớn có 3 người như thế à. Cho nên là em cảm giác như kiểu ba bố mẹ con là bạn thân của nhau ấy. Mà em cũng chứng kiến rất là nhiều cái quá trình thăng trầm bố mẹ nên là kiểu đồng cảm. Thăng trầm như thế nào? Thì đương nhiên là chị vợ chồng thì cuộc sống 30 năm hôn nhân thì cũng có những lúc mà về tình cảm thì không nói nha, bởi vì rất may mắn bởi vì bố em lại rất yêu mẹ em, yêu lắm. Nên em rất là hay hỏi mẹ em bí quyết là không biết làm như thế nào để người đàn ông mãi mãi yêu mình vậy. Hay là cái duyên cái số. Nhưng mà sẽ có những cái lúc mà khó khăn tài chính này. Đó, như kiểu hai chị thì lấy chồng rồi và cũng rất là thương mẹ, vì mẹ hay nói là khi mà con gái lấy chồng rồi thì là con của người ta rồi ấy. Buồn nhất là những cái khoảnh khắc mà hai chị là của mình, đúng không? Nhưng mà khi Tết thì hai chị về nhà thì hai chị như là khách á. Mình kiểu oh my god. Nên là khi nào em cũng trong trạng thái là mình là một đứa con mà kiểu giàu con nút khó con nút, nên là mình sẽ cố gắng làm cho bố mẹ kiểu tự hào ấy. Mình là con gái nhưng mình như là một thằng con trai có thể lo lắng được cho bố mẹ. Nhưng mà điều đó có bao giờ khiến Khánh Vy cảm thấy mình đang hơi gồng không? Em từng nghĩ thế, nhưng mà em lại cảm thấy đây là một cái sự gồng trong hạnh phúc. Nếu mà là một Khánh Vy gồng thì sẽ như thế nào? Em nghĩ sẽ có khá là nhiều áp lực. Ví dụ như là từ cái thời trước khi mà học đại học mấy năm đầu á, thì em vẫn gồng là phải làm nhiều việc các thứ này để mình ổn định tài chính, để mình lo lắng cho bố mẹ. Thì tới bây giờ là trộm vía thì công việc cũng đã đi dần vào ổn định và mình cũng đã lo lắng được về mặt tài chính và về mặt công việc của mình. Và cái điều quan trọng nhất đó là khiến bố mẹ cảm thấy tự hào về mình. Thì phần nào đó là một chút là em đã làm được rồi. Cho nên là em nghĩ là cái gồng này nó hoàn toàn xứng đáng, và kể có đánh đổi như nào về cái sức khỏe mồ hôi hay như nào đó thì em vẫn thấy hạnh phúc, em thấy không có vấn đề gì nhiều. Nhưng em không gồng với người yêu nha. Không nha, nếu như là trong mối quan hệ là em không gồng nha. Ăn sơ, nữ tính. Rồi em hay nói với chị gái thứ hai của em là em có thể là người đàn ông của chị và của bố mẹ, nhưng mà em sẽ luôn là một người con gái không biết làm gì khi bên cạnh một người người yêu, ví dụ như thế. Nhưng mà mọi người nhìn Khánh Vy thì mọi người luôn luôn thấy Khánh Vy là một người lạc quan. Nhưng mà điều đó có bao giờ giống như là mình bị bắt buộc mình phải giấu đi cái phần những cái lúc mà mình rất buồn á? Ở ngoài cuộc sống á, thì khi em buồn là mọi người sẽ biết nha. Bố mẹ em biết, gia đình em biết, bạn bè em biết. Đi làm thì em sẽ cố gắng không để ai biết mấy. Bởi vì em thấy là công việc nó rất quan trọng cái sự chuyên nghiệp. Khi đi quay vào trên mạng xã hội thì em nghĩ là cái nhiệm vụ của em đó là truyền tải cái giá trị cho mọi người, cho khán giả. Và đặc biệt là em biết là trong cuộc sống ấy, ai cũng đã có những vấn đề riêng trong cuộc sống rồi. Cho nên là khi mà họ lên mạng hay là họ xem chương trình thì họ cũng muốn tìm một cái gì đấy nó vui vẻ, nó tích cực. Thì mình không bao giờ có thể để nuông chiều cái cảm xúc bản thân cá nhân được để đem lại những cái điều tiêu cực. Hoặc nếu chỉ ít chia sẻ những cái điều tiêu cực á, thì mình phải rút ra được một bài học cho ai đó. Tức là họ thấy điều tiêu cực nhưng mà rút ra bài học là Vậy điều tiêu cực nào mà khiến Khánh Vy rút ra được bài học? Tất cả mọi người đều là thầy của mình. Hồi xưa năm 2017, em tham gia một cái chương trình game show. Em bay từ Hà Nội vào tham gia ở Sài Gòn. Sau em nghe game show em thấy lắm, trời ơi, chứ rất là hot nha, rất tuyệt vời nha. Sau em tham gia thì một lèo là quay 3 số mà chị. Thì nó sẽ phát theo tuần đúng không chị? Tức là tuần 1, tuần 2, tuần 3 đúng không? Thì quay 3 số. Tức là nếu như mình xem được số 1 và mình tiếp tục lần sau quay số 2 thì mình rút kinh nghiệm được từ cái đó. Nhưng mà đây là không một lèo nha. Cho nên là khi lên sóng tập 1 thì bị mọi người nói quá trời nói, kiểu comment các thứ ấy. Comment là nói bởi vì lúc đấy là thứ nhất là tính em hơi lanh chanh, kiểu nói nhiều này, lại nhiều năng lượng này, rồi lại hay giải thích này. Ví dụ như người ta hỏi 1 thì trả lời 1 đi. Còn đây là người ta hỏi 1 thì em ngồi phân tích rồi trả lời 10 đó. Thì đôi khi là không tạo được cái sự dễ chịu cho khán giả. Đó, bị rất là nhiều. Thì năm đấy mới là năm thứ 2 đại học, cảm thấy cũng khá là sốc. Bởi vì cuộc sống của em thì nhìn chung là nó cũng không, trộm vía là sinh ra và lớn lên trong một gia đình cơ bản, không có quá nhiều lên xuống gập ghềnh. Cho nên là khi cái việc đấy xảy ra là nó như kiểu là một gáo nước lạnh vào mặt em. Sau em vẫn nhớ là em lên đọc comment em hoảng quá. Em kể chuyện này một lần trên một chương trình rồi. Tức là mẹ em còn lập một nick ảo để comment, trả lời từng comment bảo vệ em. Sao mọi người cứ nói nhiều quá mà mỗi comment chê về em có rất nhiều like. Xong mình cũng tức, xong người ta lại nói mình thế. Thì mẹ em mới nói em là con ạ, bất kể ai ở ngoài xã hội mà có thể chỉ ra một điểm xấu của mình á,
để mình cải thiện thì đó là một người thầy rồi. Nếu con muốn đi theo cái nghề này là gì, con muốn làm cái công việc MC phục vụ truyền thông là gì, thì con phải coi tất cả khán giả là người thầy. Mà khi là người thầy thì làm sao mình sân si được với thầy của mình không sân si được với thầy nha, mình phải là biết ơn thầy, mình phải trân quý thầy. Kể cả thầy có cho những cái bài thuốc rất là đắng thì mình cứ nghĩ rằng đấy là thuốc đắng dã tật. Có mọi người nói thế thì bây giờ mới có một Khánh Vi trên sóng nó điềm đạm hơn, nó biết tiết chế hơn, nó biết cái gì nên làm, cái gì không nên làm, và nó biết hòa nhập hơn với những cái bước đi chập chững của trong cái công việc MC và làm truyền thông. Cho nên có một câu nói em hay nói là there is no mistakes or failures, just lessons. Tất cả mọi bài học. Và tất cả mọi bài học đều dẫn đến con đường khiến mình cảm thấy vui vẻ, hạnh phúc hơn, đúng không? Dạ. Điều gì khiến Khánh Vi cảm thấy hạnh phúc? Ăn ngon ạ. Ăn ngon này, uống nước ngon này. Dạ. Ok, thì mình tới cái tiếp theo, đó là về hành trình sự nghiệp của Khánh Vi. Khánh Vi bắt đầu được biết đến với danh xưng gì? Cô gái 7 thứ tiếng hả? Đúng rồi. Tháng 2 năm 2016. Tháng 2 năm 2016. Cái video clip Khánh Vi cô gái 7 thứ tiếng ra đời và viral. Lúc đó thì mình cũng rất là tò mò là cô bạn này sau này sẽ đi du học hay là biến mất hay là trở thành một ai đấy, và cuối cùng là Khánh Vi đã chọn con đường là trở thành MC, và mình rất là tò mò về cái quyết định đấy, cho nên là mình sẽ thử bóc một lá bài để nói về hành trình sự nghiệp của Khánh Vi nhé. Khánh Vi có đang hạnh phúc với công việc của mình không? Có ạ, but not always. Ok, bóc thử một lá đi. Đây ạ. 7 tiền hả? Khánh Vi có cảm thấy là công việc của mình cho mình rất là nhiều thứ không? Kiểu nó cho mình những bài học nè, nó cho mình tiền tất nhiên, và nó cho mình về cái mặt tinh thần á. Tại sao Khánh Vi lại chọn cái công việc này làm MC? Lý do em chọn công việc làm MC đó là em thích từ bé. Từ bé thì em đã được tham gia nhiều cái chương trình ở trường này, rồi làm cộng tác viên tại đài ở thành phố Vinh, ở quê em này. Em cũng ưng sau đến khi cái video clip 7 thứ tiếng đó thì em lại được chương trình IELTS Face Off VTV7 mời làm khách mời. Sau lại dần dần được các anh chị tạo điều kiện làm MC thì gắn bó từ đấy. Trong một vũ trụ cũng rất nhiều sự lựa chọn đúng không? Dạ. Khánh Vi có thể chọn rất là nhiều thứ. Khánh Vi có thể chọn là người mẫu ảnh, Khánh Vi có thể chọn một người mà không nói nhiều nè, không nói nhiều thì đỡ bị comment mắng đúng không? Khánh Vi có thể chọn đi du học như vậy. Khánh Vi có thể chọn biến mất trong truyền thông. Tôi không muốn làm công việc mà kiểu liên quan quá nhiều tới cái việc phải chườm mặt tôi ra máy quay. Tại vì chườm mặt ra máy quay càng nhiều thì cái việc mà mình bị đánh giá lại càng nhiều đúng không? Dạ. Thì tại sao? Nhưng mà căn bản là từ trước đấy em cũng không biết là cái việc trườn mặt đấy thì sẽ bị đánh giá. Bởi vì em không biết, lúc đấy là mới nổi video clip 7 thứ tiếng, không biết truyền thông là gì. Thì lúc đấy vẫn dùng Zing á chị, vẫn dùng Zing chứ Facebook cũng bình thường. Facebook là chị gái em lập cho em, thì tầm khoảng chắc là 200 bạn. Thì sau một đêm đấy bỗng dưng được 30.000 subscribers, kiểu it's fame. Nhưng mà cũng chưa mường tượng được. Chỉ đơn giản là lúc đấy thì được cái clip đấy sau được lên báo, thì lần đầu tiên được lên báo. Nhưng mà lúc đấy là gần thi đại học. Thì mẹ nói này nha, đừng có nghĩ là được người ta ca tụng nhiều và là chảnh mảng không thi đại học. Thì con cũng biết là bây giờ mà không môn thi đại học rồi điểm mà thấp thì ôi rồi ôi bêu dếu mặt mày chưa. Thì lúc đấy là ôn thi đại học. Thì vào trường Học viện Ngoại giao, làm lúc đấy là mẹ là cân nhắc là mẹ muốn vào an ninh này, hoặc là vào báo chí để theo ngành MC em thích này, hoặc là vào ngoại thương là một trường rất hot và rất đỉnh này. Thì em chọn vào ngoại giao, lý do là bởi vì ngoại thương là học toán và ngu toán chuyện ngu toán lý hóa nhất trên đời luôn, cho nên là vào ngoại giao giống chị gái thứ hai. Đó, thì tức là mình vẫn có thể theo đuổi MC bởi vì ngoại giao có liên quan tới kỹ năng giao tiếp, kỹ năng truyền thông, kỹ năng ngoại giao đàm phán thì mình có thể áp dụng được để làm MC nói năng, và có kỹ năng thêm về chính trị quốc tế nữa. Thì mình lâu sau này mà công việc này không được thì làm cái khác, khi nào phải có plan B ở trong đầu. Cái lúc mà Khánh Vi nhận được tin là mình sẽ là MC của Đường Lên Đỉnh Olympia, Khánh Vi đã nghĩ gì? Lúc đấy là em đang đi trên đường về với mẹ, em đang lái xe, mẹ em ngồi bên cạnh. Sau có điện thoại mà số lạ, mà em lại là một cái con mà số lạ là em không nghe lắm nha. Em sẽ có một linh cảm rất tốt về đấy là shipper hay đấy là một người lạ. Mà hầu như là em nghe là shipper nha. Hoặc là em sẽ nhắn tin, dạ ai đấy ạ. Đó. Hôm đấy là em lại nghe số điện thoại đấy là của một anh đạo diễn của chương trình Đường Lên Đỉnh Olympia, anh PD. Em là Khánh Vi đúng không? Dạ vâng ạ. Đấy, anh trình bày vấn đề ở chương trình Đường Lên Đỉnh Olympia đó. Thì nói là em làm MC. Kiểu
Anh có gọi nhầm không ta? Em cũng là Khánh Vy nhưng mà alo em đúng là Khánh Vy rồi, nhưng mà anh xem chỉ có confirm chắc chắn không? Sau anh bảo là đấy thì đấy mọi người cũng đang như thế rồi, thống nhất như thế rồi thì em xem như nào. Em nói luôn, dạ đấy là một vinh hạnh của em, nhưng mà có cần phải đi casting hay là có cần phải đi kiểu đi thử các thứ. Thì anh ấy nói là khi nào có lịch thì anh nhắn em. Thì cái buổi đầu tiên mà em đến trường quay của Đường Lên Đỉnh Olympia là cho lên ngày X đi, thì ngày quay chính thức là ngày X+1, tức là ngày mai luôn. Em kiểu oh my god, mà đến từ lúc 5 giờ chiều, tức là chỉ có 2 tiếng để tức là một đêm và thêm 2 tiếng buổi sáng nữa để quay trước khi đến 9 giờ sáng quay. Thì đó, mà cái cảm xúc của em lúc là không tin, nó vô thực ấy. Sau em nói mẹ ơi, sao mẹ nói chà chúc mừng con nhá, nhưng mà phải cố gắng lên nhá. Chương trình các anh chị trước, chị Diệp Chi, chị Tùng Chi là quá đỉnh, bố mẹ em quá thích rồi, bố mẹ em là fan của chương trình đó. Để bây giờ mà con được tiếp bước các chị, mà để được giỏi như các chị là khó, là không bao giờ có nha, không bao giờ có. Chỉ đơn giản là con cố gắng làm hết mình thôi. Cho nên là về xem tất cả các chương trình của Đường Lên Đỉnh Olympia từ xa xưa đến bây giờ, xem tất cả mọi người, học chị Tùng Chi một tí, học chị Diệp Chi một tí, học anh Huy một tí, học các anh chị trước một tí. Thì cái cảm xúc bây giờ vẫn là khá là lâng lâng, nhưng mà vẫn là áp lực ạ. Nó vẫn không thay đổi nhiều từ lúc biết tới bây giờ. Hồi nãy có hỏi là công việc hiện tại có làm mà Khánh Vy cảm thấy hạnh phúc hay không? Khánh Vy nói là có, nhưng mà not always. Not always. Thì lúc nào là mình cảm thấy không hạnh phúc? Em nghĩ là lúc mình làm chưa tốt. Em là một người đặt tiêu chuẩn khá cao về với bản thân trong công việc. Như thế nào là chưa tốt? Cái cảm nhận nữa chị ạ. Em nghĩ như kiểu một người đầu bếp ấy, khi nấu ăn thì họ cảm nhận được món này ngon 100% hay chỉ là ngon 80% thôi. Thì lúc dẫn thì sẽ có cái lúc mà em nói vấp này, em dùng từ chưa chuẩn này, vẫn chưa khiến khách mời cảm thấy thoải mái lắm chẳng hạn. Thì sẽ là những lúc mà em cảm thấy khá là áy náy. Và em còn hay có cái kiểu là em là một người rất là visualize, rất là kiểu về mặt hình ảnh. Thì em hay đỗ xe ở một số nơi ở đài. Thì có những cái hôm nào mà em dẫn buồn ấy, em hay ngồi trong xe, em ngồi trước khi em về, em ngồi phải 30 phút để em ngồi ngẫm ấy, em ngồi ngẫm là hôm nay em kiểu làm chưa tốt cái điều gì các thứ. Em luôn gắn từng cái vị trí ở trong bãi đỗ xe của đài là một cái thông tin mà những cái bài học mà em học được. Khi mà em tới đài thì em sẽ biết là hôm nay mình đỗ xe đấy, thì hôm nay cái vấn đề của mình là đây. Thì trước khi tới đài để quay tập khác thì mình sẽ visualize lại mọi thứ, thì mình kiểu rút kinh nghiệm. Thế bài học lớn nhất mà khi mà Khánh Vy làm MC là gì? Cái chịu khó, em nghĩ là chịu khó. Cái sự chịu khó này nó có thể viết ra một cái từ là consistency, là cái sự kiên định. Bởi vì cái công việc của em thì thứ nhất là cần cái sức bền, bởi vì quay rất nhiều ở ngoài trời, ngoài nắng, dẫn rất nhiều, một lần quay thì quay mấy số chẳng hạn. Và cái thứ hai là phải nghe những cái lời nhận xét của khán giả. Thì nếu như mà mình không có cái sự kiên định á, thì mình rất dễ bỏ, một là oải yếu về cái mặt thể chất, cái thứ hai là oải yếu về cái mặt tinh thần. Thì em nghĩ là mình vẫn luôn luôn nghĩ về cái bức tranh toàn cảnh là điều mình muốn và điều mình thích. Đương nhiên là mình thích ăn nước ngọt, ăn nước đường rồi, ai mà chả thích khen. Nhưng mà điều mình muốn là mình muốn thật sự hoàn thiện, mình muốn thật sự giỏi giang, mình muốn thật sự thành công. Thì mình phải gạt đi một cái điều mình muốn, mình nhận được một chút cái nó chưa được tốt lắm, mình đi thì nó sẽ tốt hơn. Thì em nghĩ là đấy là cái bài học. Thế lần cuối cùng mà Khánh Vy cảm thấy thất vọng về mình với cương vị một MC là lúc nào? Gần đây em dẫn một chương trình khai trương của một cái trung tâm thương mại và em thấy em làm chưa tốt lắm. Tức là ngày xưa thất vọng của em trong công việc là em em khóc lóc, em thảm thương. Nhưng mà cái thất vọng bây giờ thì em kiểu em điềm hơn một tí, em điềm đạm hơn một tí. Em biết là em sai cái gì. Em sợ nhất một điều đó là em biết em sai mà em không biết sửa kiểu gì cơ. Và cái đấy mới là cái đáng sợ. Hoặc là em không biết em còn cái gì để tiếp tục phát huy thì lại còn đáng sợ hơn nữa. Cho nên mỗi khi mà em rút ra được bài học là coi như đấy là còn đáng mừng, tín hiệu đáng mừng là còn có thể phát triển rồi. Khánh Vy có bao giờ cảm thấy là mình luôn luôn chưa đủ tốt không? Dạ có, đến bây giờ vẫn thế. Trong tất cả các số đều cảm thấy là mình chưa đủ tốt, mình có thể làm tốt hơn? Không, có những cái số mà em cảm giác như là mình đã làm tốt rồi, nhưng mà khi xem lại thì em thấy vẫn có thể có điều mình làm tốt hơn. Em thấy rằng mình vẫn chưa thực sự cứng và vững như các anh chị. Cần thời gian và cần sự chăm chỉ hơn nữa. Em vẫn thấy còn hơi non nhỉ. Cái việc mà mình cảm thấy mình chưa đủ tốt này là nó chỉ ở trong công việc thôi hay là trong cả cuộc sống luôn? Trong cả cuộc sống luôn ạ. Cung sư tử là một cái cung rất tự tin và khi nào cũng nghĩ mình là nhất. Nhưng mà không nha, em không bao giờ nghĩ thế. Em khi nào cũng nghĩ rằng là mình còn thiếu. Một phần nào đấy vẫn cảm thấy yêu và tin vào bản thân, nhưng một phần nào đấy vẫn cảm giác như mình có thể tốt hơn được nữa, mình có thể cải thiện hơn được nữa. Đúng là cái cung mặt trời chị ạ, cái rất là bực, rất là nóng á chị. Hiền thì hiền nhưng mà cọc là quạo nha. Đó,
đó là những cái gì mà em đang muốn sửa. Bây giờ thì em sửa được phần nào đấy rồi, nhưng mà nhiều khi là em vẫn nóng, em hay bức bối này, bực mình này, hay khóc này, hay emotional các thứ ấy. Nhưng mà mình thường emotional về chuyện gì mới được chứ? Nhiều lắm chị. Em xem một cái video TikTok mà có các ông bà già ngồi ăn một mình là em đang ngồi khóc, rồi em hay buồn. Tức là em là một đứa mà vui là rất vui, mà buồn là rất buồn luôn. Tức là em cảm nhận được cái niềm vui ở mức cực đại và nỗi buồn cũng ở mức cực đại. Công việc nhiều quá, mình làm nhiều quá rồi khiến tới cái việc là mình dễ bị burnout. Thì đấy cũng rất là buồn, và rồi buồn về mặt những cái mối quan hệ các thứ. Em nghĩ là ai trong cuộc sống cũng có những cái vấn đề để buồn ấy. Không phải khi nào cũng vui được. Bắt đầu là lúc nào mình biết là mình chưa đủ tốt? Cái điểm xuất phát thì hơi khó chị ha, nhưng em nghĩ là nó được hình thành và nó có hình hài rõ nét hơn khi mà có sự ý kiến từ bên ngoài vào. Bởi vì em bắt đầu làm MC là từ hồi em cấp 1, cấp 2 là đi làm MC ở đài. Lúc đấy thì thực ra chưa có mạng xã hội, thì mình xem mà chỉ có bố mẹ mình xem thôi nè. Bố mẹ mình thì chả thấy đấy. Con mình thì đương nhiên là cái sự góp ý của bố mẹ nó sẽ không thể đủ sắc bằng những sự góp ý của người ngoài. Thì em nghĩ là cái sự chưa đủ tốt sẽ xuất phát từ những cái lời nhận xét của khán giả, thì từ cái phía thứ ba vào. Có thể có nhớ một cái comment nào mà thật sự khiến mình cảm thấy là tôi chưa bao giờ đủ và sẽ không bao giờ đủ không? Tức là đến bây giờ em vẫn hay bị nói là nhiều năng lượng quá rồi, loi choi quá. Ngày trước thì em sẽ cố gắng kiềm, có một thời điểm mà em kiềm tới mức em thay đổi hoàn toàn bản thân mình luôn á. Tức là từ một người năng lượng nhưng mà trên sóng truyền hình khi nào cũng là, ví dụ ngày xưa em là xin chào các bạn, mình là Thành Vi và các bạn đang theo dõi Ví Vocab, kiểu như thế. Nhưng mà từ khi có những cái comment thì em sẽ xin chào các bạn, mình là Thành Vi và các bạn đang theo dõi Ví Vocab. Sau anh quay phim của em chứ, tao lại mày đấy, tao xin mày đấy, mày đừng có bị ấy quá. Tức là mày phải góp nhận cái ý kiến của mọi người, nhưng mà mày không được thay đổi bản thân mình, mày hiểu không? Nhưng mà không anh ơi, mọi người ghét em đấy chứ các thứ. Sau đến mức mà chị Trinh, thì bởi vì chị Trinh Phạm Beauty Blogger với em lại có chung một anh quay phim. Có một cái hôm mà chị Trinh up một cái story mà em rất cảm động, là chị Trinh quay một cái video em xin chào các bạn, mình là Khánh My ở Vivocap. Thì chị Trinh nói là em mình hãy vẫn cứ là em mình nhé, nội dung là như thế. Sao em kiểu cũng rất là xúc động, nhưng mà lúc đấy thì trong thâm tâm em vẫn nghĩ rằng mình vẫn là mình, nhưng mà mình sẽ thay đổi một tí. Nhưng mà có thời điểm là em thay đổi 100% là không phải em luôn á, thì em cảm thấy không có vui, em cảm thấy rất là áp lực và em cảm thấy buồn mà. Cho em thấy rằng là khi mà mình không được làm chính mình thì nó sẽ là một cái sự rất là đau khổ ấy. Cho nên bây giờ càng lớn thì càng hiểu cái câu là độc lập, tự do, hạnh phúc. Và em lên TED Talk em cũng phải nói mọi người là transform thôi chứ đừng có change. Bởi vì change này nó như kiểu là đấy, bây giờ mình cung lửa bắt mình cung nước, sao mình làm được, kiểu như thế. Thì hãy là transform bản thân mình thôi, hãy phát triển bản thân mình, đừng có thay đổi bản thân mình. Bởi vì nó sẽ là những cái cảm xúc nó rất là tồi tệ, và mình không được sống là chính mình, như kiểu mình là một người khác ấy, thì như kiểu đi ngược lại với quy luật tự nhiên. Cái điều trăn trở nhất của Khánh Vi hiện tại là gì? Nhiều lắm chị ạ. Một là khi nào đi du học này, hai là sống ở đâu và sẽ chăm lo cho bố mẹ như thế nào, ba là cái công việc trong tương lai thì nó sẽ có cái hướng phát triển, hướng thay đổi như thế nào. Em vẫn tin là cái việc MC thì vẫn là có cái sự che giả mang mọc. Và em vẫn nghĩ rằng là cái việc content creator, sáng tạo nội dung ấy, thì mình vẫn có thể viết hàng ngày. Nhưng mà cái việc MC thì che giả mang mọc, nên em nghĩ rằng là sau này chắc mình cũng sẽ có một cái hướng nào đấy. Mình có nghĩ là mình cũng hơi sợ bị thay thế không? Cho nên mình phải tìm một cái lối thoát trước. Em không bao giờ sợ bị thay thế. Đó là một nỗi sợ không bao giờ có trong em. Bởi vì là có một câu mà em luôn tự nói với em ấy, đó là bất kỳ ai cũng có thể thay thế được, trừ người thân sinh nha, trừ hai vị thân sinh là không thay thế được. Bố mẹ em hay dặn em là khi mà con nghĩ tới câu đấy thì con thấy rằng là việc mình ở với việc mình ra đi ở trong bất cứ trường hợp nào nó cũng nhẹ nhàng hơn. Ai mà chả thay thế được, tổng thống, chủ tịch nước thì cũng đó, các nhiệm kỳ khác nhau. Thì em nghĩ rằng là công việc cũng thế. Cái điều mình có thể làm là khi mà mình đang ở trong một tập thể, một tổ chức, hay mình đang làm công việc gì đó, thì mình hãy làm trách nhiệm tới mức mà khi mà sếp giao nhiệm vụ cho mình thì sếp cảm thấy yên tâm, và khi mình đi thì sếp sẽ cảm thấy hơi tiếc một tí. Mà cái trăn trở về sự nghiệp, trăn trở thứ ba, còn trăn trở thứ nhất là khi nào đi du học. Tại sao lại làm trăn trở vậy? Thì bởi vì em cũng đang rất là yêu thích cái công việc của em ở đây. Em đang rất thích MC, và nói đúng ra là em đang trong những cái giai đoạn đầu của sự nghiệp. Đương nhiên là đi du học thì mình sẽ đi một thời gian, sau đấy mình quay về, nhưng liệu mọi thứ nó có còn như cũ hay không? Và bố mẹ em luôn dặn là cái tài nguyên mình có ấy, mà mình khai thác tới lúc nó cạn kiệt thì
Mình chưa muốn đi thì người ta đã đuổi mình đi rồi. Cho nên luôn dặn là phải học tiếp, học lên cao hơn nữa, trải nghiệm nhiều hơn nữa. Nhưng mà em đang chọn một cái timing, một cái thời điểm phù hợp hơn thôi. Vậy là mình đang cảm thấy hơi khó bỏ xuống được đúng không? Đúng rồi, sư tử mà chị không đặt xuống cầm lên được như nhân mã đâu. Sư tử là hay nuối tiếc lắm. Nhưng mà mình vẫn có thể học thạc sĩ ở đây mà, tại sao không phải là đi du học? Ước mơ của em là được trải nghiệm một môi trường học tập và sinh sống ở nước ngoài chị ạ. Ước mơ. Nhưng mà mình vẫn khó bỏ xuống được. Khi nào thì mình nghĩ mình sẽ bỏ xuống được? Em nghĩ đấy không phải bỏ đâu, chắc là tạm dừng một tí. Sang bên kia thì em vẫn có thể làm content creator, vẫn làm sáng tạo nội dung mà. Nhưng mà công việc MC thì không, đúng không? Cho nên là em nghĩ rằng cái giai đoạn đầu ấy mình cứ đi thật chậm và chắc, mình cứ cố gắng hết sức đã. Mình cứ phải làm cho tới, bởi vì thực ra em mới nhận công việc dẫn chương trình MC Đường Lên Đỉnh Olympia vào tháng 9 năm ngoái mà em còn chưa xong được một năm nữa. Em phải cố gắng hết sức để xong cho nó tròn đã. Hình như rất là ít thấy Khánh Vy nói về tình yêu. Dạ đúng rồi. Tình yêu ở trên các platform của Khánh Vy. Mình muốn đào một tí về chuyện này. Dù sao mình Gen Z mà trái tim mình vẫn còn phải yêu nha mọi người, phải yêu nha. Ok. Bóc thử một lá đi. Đây ạ. Nãy giờ bóc bài thì rất là tự tin, nhưng mà tại sao tới lá này thì lại rung? Thế đó chị. Bởi vì em là một người mà nếu bảo là chọn giữa sự nghiệp và tình yêu, em chọn gì? Em chọn tình yêu đấy. Sao cười vậy? Không phải tình yêu cái gì đâu trời. Nhưng mà người ta nói cười juicy. Người ta nói ấy, nếu như mình buồn trong tình yêu đúng không, thì mình hãy để bản thân mình thật bận rộn thì mình sẽ không buồn. Chị nghĩ thấy có đúng không ạ? Với em không áp dụng được nha. Em hoàn toàn có thể vừa buồn vừa làm việc. Tức là khi làm việc em vui vẻ chuyên nghiệp, nhưng mà chỉ cần nghỉ một tí 2 giây là em lại bắt đầu buồn. Cho nên em vẫn mong muốn là có một cái gia đình an yên, một cái tình yêu ổn định, yêu thương thì em có thể làm bất cứ cái gì trong cái con đường, con tàu sự nghiệp của em kiểu có sức mạnh ấy. Chứ nếu một trong hai cái này mà có vấn đề là em thề là em kiểu em không làm được. Nên là em vẫn chọn tình yêu. Cái gì vậy? Là sao biến quá vậy? Nghe nó răng cân quá vậy? Lá kiếm. Một người bị bịt mắt và 2 cái kiếm, kiểu luôn luôn bị confused giữa hai thái cực. Hồi nãy Khánh Vy có kêu là nếu lựa chọn giữa sự nghiệp và tình yêu thì Khánh Vy sẽ chọn tình yêu á. Bởi vì em đã từng bị thất tình. Sao em đau khổ. Tuổi đời của em còn trẻ, em chưa trải qua nhiều cái gọi là nhiều cái thăng trầm quá của cuộc đời. Em hay tâm sự với mẹ là một trong những cảm xúc, không phải một trong những mà là cảm xúc đau nhất mà con từng trải qua là cảm xúc thất tình. Và thất tình theo cái kiểu của tim nó kiểu bị vỡ ra luôn ý. Ngày hôm nay em thất tình nhưng ngày mai em vẫn đi làm vui vẻ đầy đủ, mà rất vui vẻ nhá. Vẫn trang điểm rồi là lên rồi dẫn chương trình rồi nói thuyết trình, tất cả mọi thứ rất là dịu dàng nhẹ nhàng. Dừng một cái bắt đầu đi về Khánh Vy nghĩ Khánh Vy có phải là một người hay hoang mang trong tình yêu không? Kiểu mình không biết mình nên cư xử như thế nào, mình không biết mình nên chọn ai, mình không biết là sắp tới mình nên làm gì. Có chị. Nên em nghĩ là cái lá bài này nó hơi đúng á. Nhưng mà tại sao vậy? Chắc là bởi vì expectation của em trong tình yêu nó cao. Nhưng mà em lại là một đứa thiên về cảm xúc hơn lý trí. Cho nên là ví dụ như mình không biết rằng là tương lai sau này như thế nào ấy, mình cứ yêu xong mình cứ hay bị lo về tương lai, mà tại sao mình lại không enjoy moment nhỏ. Tinh thần và cái tâm lý của mình trong tình yêu nó không được tích cực, thành ra thì đôi khi nó sẽ được chuyển hóa với cái năng lượng không được tích cực, thì đôi khi nó sẽ tạo ra nhiều hướng tiêu cực chẳng hạn. Đấy là cái mà em cũng đang học, là phải sống trong thực tại hơn thay vì lo nghĩ trong tương lai. Cái tâm lý mà mình chưa đủ á, nó có ở trong chuyện tình yêu luôn không? Có ạ. Em nghĩ là một trong những dấu hiệu để mình biết mình yêu thật là một người, đó là sự tự ti. Mọi người kiếm trước sẽ có đúng không nha? Nếu mà không có sự tự ti là chân là chịu yêu thật đâu nha. Bạn bè em mà nói là kiểu đấy, ví dụ như là mày mà bỏ người ta thì người ta phải tiếc mày đúng không? Chứ tại sao mày lại đi tiếc người ta? Mà là em tin là sẽ có những cái trường hợp như em, là dù mình có tốt cỡ nào hay như nào ấy, thì tình yêu nó không thể cưỡng cầu về những cái yếu tố đấy quá nhiều được, mà nó xuất phát từ cái cảm xúc và cái sự phù hợp và cái thời điểm. Đôi khi insecure, nhưng insecure là thế thôi, nhưng mà cái foundation, cái gốc cơ bản nhất vẫn là cái sự
tin tưởng, tức là khi mà mình ở bên cạnh người đó thì người đó phải khiến cho mình cảm thấy yêu bản thân mình muốn tốt đẹp hơn khi ở cạnh người đó, thì đấy cũng là một dấu hiệu nữa của yêu thật lòng. Thì em cũng trải qua cả hai cùng một lúc rồi, cho nên là em thấy nó không có gì nó quá contradict. Nó nghe có vẻ ở ngoài thì có vẻ trái lập, nhưng mà thực ra nó có thể blend in, nó có thể hòa quyện khá là sâu ở trong một mối quan hệ. Thì Khánh Vy cảm thấy chưa đủ là Khánh Vy so sánh mình với cái gì của người ta? Em là một đứa nhạy cảm, hay nghĩ nhiều, mà những cái người em thu hút là những cái người chill chill và vô tư, hiểu không? Ước gì mình được chill như người ta. Ước gì mình được vô tư người ta, ước gì mình đừng nhạy cảm, ước gì mình đừng kiểu quá là emotional ấy. Mẹ em còn nói với em một câu mà em thấy rất nể. Mẹ em nói là bố mẹ em thì kết hôn với nhau được 30 năm rồi. Mẹ khi nào cũng có một mindset tâm niệm trong đầu á, chỉ có mẹ bỏ bố thì bố làm gì bỏ được mẹ. Kiểu như thế. Tức là kiểu có mẹ thì chả bố cảm thấy quá tự hào, may mắn còn gì. Trời ơi, em rất muốn được học cái mindset đó luôn á. Em đang cố gắng học. Trong các câu chuyện của Khánh Vy á, Khánh Vy kể rất nhiều về bố mẹ. Dạ. Mẹ mình nói như thế này, bố mình nói như thế kia. Khánh Vy cảm thấy cái mối quan hệ của mình với gia đình đó nó như thế nào? Và cái kỷ niệm sớm nhất của Khánh Vy với bố mẹ là kỷ niệm gì? Mình quá là nhiều kỷ niệm luôn. Em nhớ là em hay viết bản kiểm điểm với mẹ này. Em nhớ có một lần hồi năm 4 tuổi em nói là nhất quyết không về quê. Mà hình như là theo 4 tuổi là nghĩ là quê bẩn ấy, kiểu ruộng đồng rồi không có phòng vệ sinh giống mình ấy. Là bố em rất buồn, và bố ấy thương con gái mà. Bố không nói gì, và mẹ em là cho em một trận tơi bời khói lửa luôn. Mẹ em giận em không ăn không uống này luôn á. Sau 4 tuổi em nhớ là thế. Sau là 4 tuổi biết viết chữ rồi, viết bản kiểm điểm cho mẹ. Sau đấy là có một lần nữa là em nhớ cụ thể là lớp 2 em đi học ở trường tiểu học. Và bố em lái một cái xe Dream chở em đi học. Và lúc đấy tóc bố em cũng hơi có một chút bạc bạc rồi. Sau bỗng dưng bố mẹ em nói là chắc là con xấu hổ lắm vì bố mẹ già đúng không? Em nói là dạ. Em là con mất dạy. Mà hồi lớp 1 ấy, em kiểu bị sĩ diện ấy. Xong em nghĩ lại là trời ơi thật là ngu xuẩn. Sao em cứ lên truyền hình mà em cứ nhắc tới bố mẹ, xong em khóc, xong mọi người nghĩ là em là con điên ấy. Nhưng mà bởi vì cái tuyến nước mắt của em nó hơi khác. Để em nhớ tới những cái kỷ niệm đấy. Mọi người mình đang chờ giấy. Chờ giấy để mình xỉ mũi. Nhớ bố mẹ. Thì bố mẹ em cũng kiểu có tuổi rồi ấy. Là mình nhớ tới cái cuộc trò chuyện với Thảo Tâm cũng trong Gen Z truyền. Nhắc tới mẹ là khóc. Thôi đừng nhắc. Nhưng mà kiểu thương ấy. Bố mẹ cũng gần 60, gần 70 rồi. Đừng khóc đâu con điên. Nào đừng khóc nữa, thật xinh đẹp nào. Lát nữa còn đi chụp ảnh nào. Tao lại mày đấy Trần Khánh Vy. Mọi người đợi tí để em xinh đẹp trở lại này. 2000 years later. Khánh Vy nghĩ điều lớn nhất mà mình đã học được từ gia đình của mình là gì? Chỉ có gia đình mới có tình yêu vô điều kiện. Đương nhiên là khi mình đi ra ngoài xã hội ấy, thì mình nhận được cái gì mình cũng nên gửi lại cho người ta một cái gì để xứng đáng. Nhưng mà gia đình là luôn ở đó với mình á. Và cái ở đó với em là có thể hiểu là không chỉ là ở cạnh nhau, giữa tay chân cạnh nhau, mà ở trong cái trái tim, cái tâm hồn á, luôn luôn ở đấy. Không có gì mang lại cho mình tình cảm vô điều kiện như gia đình, và không có gì có thể thay thế được. Cái ngôn ngữ yêu thương của mình á với ba mẹ, với bố mẹ, và ngôn ngữ yêu thương của bố mẹ với mình á thì nó như thế nào? Ngôn ngữ yêu thương của em dành cho bố mẹ thì hầu hết là cả năm luôn á. Em rất thích ôm hôn. Tính em rất là thích physical touch. Em rất là thích ôm hôn, ngồi cạnh các thứ. Và em thích hay nói yêu bố mẹ, yêu mẹ yêu, bố yêu. Sao em cũng rất là thích kiểu lo lắng cho bố mẹ về nhiều mát. Cũng thích dành thời gian cho bố mẹ, nhưng cái đấy chưa làm được. Cái đấy đang bận chưa làm được. Còn ngôn ngữ của bố mẹ dành cho em hầu như là acts of service. Hầu như là về hành động, quan tâm. Có những cái hôm mà đáng ra là em không ăn ở nhà mà em quên, em không nhắn tin với bố mẹ vẫn cứ chờ cơm em ấy. Đó, em thấy đấy là một cái điều mà rất là trân quý, mà khi mà mình về nhà thì có bố mẹ ở đấy. Với gia đình thì em luôn luôn cố gắng trân quý cái thời gian thực tại nhất. Có một điều gì Khánh Vy cảm thấy hận vì chưa làm được cho bố mẹ, hoặc là bố em năm muốn đi Hạ Long mà em chưa đưa bố em đi Hạ Long được.
Không, em không nghĩ là mình có hối hận gì, và có những cái điều chắc chắn là em làm sai với bố mẹ thì thời điểm đấy em hối hận, nhưng mà em nghĩ là em đã sửa được, và chỉ khi mà em làm sai thế thì nó mới cho em được một cái hướng đi, một cái bài học để em làm tốt hơn, thì em thấy đó là cái điều đáng ăn mừng chứ không hối hận lắm. Vậy điều hối hận vì chưa làm được cho chính mình thì sao? Chăm sóc bản thân mình tốt hơn ạ. Một bestie đã từng nói với em là không bắt em một tuần, nhưng mà coi như mong rằng một tháng có một ngày em được nghỉ, không liên quan tới công việc. Thì cái đấy là em chưa làm được. Anh rể em cũng nói là ít ra phải 2 tuần em phải có một ngày chủ nhật. Cái ngày chủ nhật đấy không nhất thiết là ở vào cái ngày chủ nhật, mà là một cái ngày mà em đừng có nghĩ gì về công việc hết. Nhưng mà tại sao mình phải đặt mình vào một cái guồng quay mà nó liên tục như thế? Thôi tới mình phải nắm. Mà em cũng là một đứa workaholic, em bị một cái bệnh là toxic productivity. Tức là nếu mà em nghỉ ngơi là em sẽ thấy rất có lỗi, thà mình làm việc hơn. Nhưng mà cái việc mà mình nghỉ ngơi mà mình cảm thấy có lỗi nó bắt đầu từ lúc nào? Từ khi em đi làm rồi. Tức là em thấy nghỉ ngơi là em thấy có lỗi, em thấy tốn thời gian ấy. Nếu như cứ làm liên tục và công việc đấy nó diễn ra tốt đẹp thì em cảm thấy mãn nguyện hơn việc là em có một cái sự nghỉ ngơi thoải mái tốt đẹp. Mà nó có đến từ cái việc mình nhìn lúc nào mình nghĩ mình nhìn thấy người ta làm xong mình cũng cảm thấy hối hận không? Em cái đấy em đã bỏ được rồi nha. Cái sự so sánh của em với người khác chỉ diễn ra trong cái sự cạnh tranh ngầm hồi em học cấp 2 và cấp 3, trong rất nhiều những cái kỳ thi chuyên. Còn từ khi em lên đại học rồi em đi làm á, thì em thấy là sự cạnh tranh này chỉ nên giữa mình và mình, bởi vì là khán giả chỉ nói về mình thôi mà. Và kể cả ai làm cái ngành truyền thông và phục vụ công chúng ấy thì đều nhận được những comment tương tự như thế từ khán giả. Từ ai cũng sẽ có, nên là em không có sự cạnh tranh đấy. Khánh Vy hiện tại đang mong muốn làm điều gì? Em sẽ chú tâm chép kinh tụng kinh nhiều hơn. Tại sao? Bởi vì dạo này đang hơi bỏ bê. Kiểu tức là vẫn luôn muốn cố gắng là hình ảnh của Phật ở trong mình, để mình an yên hơn, là mình sống kiểu thiện lành hơn. Là gia đình mình luôn bình an, mọi người bình an, mình bình an, mình có sức khỏe. Đấy, cái điều là quan trọng nhất, không bệnh tật. Có một cái các bạn có thể làm theo Khánh Vy, đó là mỗi lần buồn thì chép kinh, tụng kinh. Mà cái vấn đề này là khoa học chứng minh nha. Tức là đó là kinh là những cái gì mà những cái điều thiện lành, những cái điều trong trẻo nhất, và mình không được có những cái suy nghĩ gợn bẩn ở trong đó. Thì lúc mình chép kinh là cái khoảng thời gian mình tạm ngưng lại tất cả những cái suy nghĩ đó để mình tập trung, và mình phải nó trong suốt như pha lê luôn á. Trong những cái khoảng thời gian mà mọi người tiếp xúc với mạng xã hội, công nghệ nhiều, nghe quá nhiều thông tin, nghe quá nhiều ý kiến, thì đấy là khoảng lặng để em tạm dừng tất cả cái đó, em reset lại như kiểu thiền á. Thì thay vì ngồi thiền như này thì em chép kinh. Mình không có mong muốn gì hơn là mong cho chặng đường sắp tới của Khánh Vy luôn vui vẻ, và nụ cười của Khánh Vy sẽ luôn luôn chan hòa như thế. Mình không có thay đổi chính mình. Và hy vọng là được nhìn thấy nhiều mặt khác của Khánh Vy, của MC Khánh Vy trong tương lai. Khánh Vy có cái thông điệp cuối cùng nào muốn gửi tới khán giả của Gen Z truyền không? Thông điệp cuối cùng đó là cái điều mà mình cũng đang cố gắng học và mong muốn học nhất đối với mình, đó là hãy sống trong thực tại mọi người ạ. Đương nhiên là mình sẽ học từ quá khứ, mình sẽ chuẩn bị cho tương lai, nhưng mà hãy sống trong thực tại. Khi có vấn đề gì hít vào thở ra, hít vào sự tự tin và thở ra những cái sự nghi hoặc. Inhale confidence, exhale doubt. Xíu thay pin. Chờ xíu thay pin nha. Cái gì? Ok, ok sẽ wrap up. 11:30 là sao ấy chị? Là 1 tiếng rồi á? Là mình nói là 1 tiếng rồi á? Nhưng mà mình đã có thông điệp gì cho khán giả chưa tao? Có rồi, có nhiều lắm. Phải không? Mà sao hỏi vậy ạ? May quá, em sợ không có thông điệp em phải bị chửi. Cảm ơn mọi người đã đến với Gen Z Truyền ngày hôm nay. Các bạn có thể theo dõi Gen Z Truyền trên YouTube, Spotify, Apple Music và đón chờ những thông tin thú vị tại fanpage cũng như Instagram của Vietcetera nhé.